Huyền Trâm xin chào đón cô, bác, anh chị em và các bạn đã đến với kênh HT Live. Món gỏi hay còn gọi là món nộm luôn được rất là nhiều người yêu thích bởi vị chua ngọt dễ ăn và được trộn cùng với rau củ giòn giòn chua ngọt hấp dẫn. Hôm nay Huyền Trâm xin chia sẻ với mọi người một công thức làm gỏi bắp bò xoài xanh, đảm bảo mọi người ăn sẽ rất là ngon và nghiền luôn. Và bây giờ Huyền Trâm xin mời mọi người bắt tay cùng với mình nhé. Mình sẽ dùng là 300g thịt bò, mọi người có thể dùng thịt bò bắp. Ở đây mình dùng thịt bò Sukade, quả xoài, cà rốt, chanh, rau thơm mùi, tỏi ớt và đậu phộng. Đầu tiên, sau khi mình cũng rửa thịt bò thật sạch và lau khô, mình sẽ thái từng miếng vừa ăn và sau đó mình sẽ ướp thịt bò với 1 thìa cà phê hạt nêm và 1/2 thìa cà phê hạt tiêu, 1 thìa canh tỏi đã phi thật thơm. Sau đó mình sẽ trộn đều và để ướp thịt khoảng 20 cho đến 30 phút. Sau đó mình sẽ bào vỏ cà rốt và sẽ bào thành sợi nhỏ. Sau khi bào cà rốt thành những sợi nhỏ, mình sẽ cho vào đây là 1 thìa canh đường. Mình sẽ pha phần nước chấm chua ngọt để trộn vào gỏi. Mình sẽ cho vào là 1,5 thìa canh đường, 2 thìa canh nước mắm, 1 quả chanh, tỏi và ớt băm nhỏ. Sau đó mình sẽ hòa trộn thật đều và nêm nếm lại theo khẩu vị của mỗi người. Xoài xanh mình cũng bào vỏ đi và sau đó cắt lát mỏng và cũng cắt thành những sợi nhỏ. Rau thơm bạc hà mình cũng cắt nhỏ ra. Bắc một cái chảo lên trên bếp, mình cho vào đây là 1 thìa canh dầu ăn và 1 thìa canh tỏi băm nhỏ. Sau đó mình sẽ đảo phi thơm và cho chỗ thịt bò lúc nãy mình đã ướp vào. Xào đảo thật thơm và lưu ý mình chỉ xào thịt bò vừa chín tới thôi, không nên chín kỹ quá, thịt bò sẽ dễ bị dai. Và sau khi xào thịt bò xong, mình sẽ để thịt bò thật nguội và sau đó mình sẽ tiến hành trộn gỏi. Cà rốt sau khi mình đã ngâm với đường sẽ vắt thật sạch nước đi. Và sau đó bỏ vào chung cùng với xoài và đổ thịt bò vào. Mình bắt đầu cho tất cả các loại rau mình đã cắt nhỏ vào và đổ 1/2 lượng nước mắm lúc nãy chúng ta vừa hòa trộn. Đảo thật đều lên để cho phần thịt bò, xoài và cà rốt, các loại rau củ của mình được thấm đều phần nước mắm mình vừa hòa trộn. Bí quyết để cho trộn gỏi nộm của mình được đậm đà hơn đó là mình sẽ trộn nước mắm thành 2 lần. Mình sẽ tiếp tục vớt tất cả những cái gỏi nộm này sang một cái tô cát, bỏ bớt nước đi và sau đó mình đổ nốt 1/2 chỗ nước mắm còn lại và trộn thật đều lên. Lúc này món gỏi nộm của chúng ta sẽ rất là đậm đà và thơm ngon. Mọi người sẽ nêm nếm thử lại xem để vừa khẩu vị của mỗi người. Và bây giờ mình bắt đầu đơm ra đĩa và rắc lên trên bề mặt là một chút rau và một chút đậu phộng lạc rang. Và bây giờ Huyền Trâm đã hoàn thành xong món gỏi bò xoài xanh chua ngọt rất là ngon. Đảm bảo mọi người ai cũng sẽ yêu thích. Huyền Trâm xin chúc mọi người thành công và cùng thưởng thức những món ăn ngon bên gia đình nhà mình nhé. Bây giờ mình xin gửi lời chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Và đừng quên bấm like và đăng ký để ủng hộ những món ăn của Huyền Trâm nhé.